mặt khay mà nói mới trôi mặt khay bạn tam cái mơ du mơ sạp trắng rồi cái lô bên này chỉ cam lơ thôi chứ ngọn mà cái mơ du tới bên này chỉ cam lô trơn thành ra mơ tích ta cho bắt đâm này cam này chẳng là dân mơ chú đâm này cam dân đâu mơ đấy chẳng mang người trơn
khoai lọ mà hai đồ con khoai cắt bắt cháu tí tâm như thế nào đây tia tấm nè Mui mà. bay món nè trà cốt ghê này kìa
đây đâu. Đã này tới việc phu hay cái đai ở biển ấy, giờ tạo về ta đi xuyên.
hơn phép căng khói đi được Này nó không nào. Bài cưng hả?